Hello, xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay sẽ có một cái content rất là mới. Mình sẽ làm thêm về những cái content về đời sống hàng ngày tại Canada và công việc của một cái người video producer hoặc là một cái photographer ở Canada là như thế nào nhé. Ok, now let's get started. We start a new day today. Ok, let's go. Bây giờ thì mình đang trên đường đến một cái ngày hội mùa hè rất là lớn tại Toronto, đó chính là CNE. Đây là nơi tập trung các quầy hàng ăn uống, vui chơi mỗi dịp hè. Mỗi năm có hơn 1 triệu người đến đây để tham quan. Vì vậy có rất nhiều những cái thương hiệu ở khắp nơi trên Canada và thế giới đến đây để quảng bá thương hiệu của mình. Hôm nay mình sẽ cùng đi với Long, là một DP trẻ rất là tài năng. Bạn sẽ giúp mình ghi hình. Long Lê. Hello mọi người. Sự kiện năm nay có một điều rất là đặc biệt, đó chính là VinFast Canada có những cái quầy hàng tại đây để giới thiệu model mới của hãng, đó chính là mẫu xe VF8. Hiện tại thì mình đang cùng ăn sáng và trao đổi một vài thông tin về VinFast tại Canada với chị Vân, đang làm việc cho VinFast US. Chị cũng là một người đam mê nhiếp ảnh và biết đến mình thông qua kênh Nhân Nguyễn Production. Chị đã có nhã ý mời mình đến CNE năm nay và đến với quầy hàng của VinFast để có thể lái thử và review xe VF8. Nhân đây thì mình cũng rất cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh của Nhân Nguyễn Production. Cũng nhờ các bạn mà mình có thêm nhiều cơ hội để có thể trải nghiệm những thứ hay ho. Mong các bạn vẫn tiếp tục ủng hộ cho mình trong những cái dự án tiếp theo nha. Và sau khi ăn sáng thì mình cũng đã có đủ năng lượng để có thể thử xem chiếc VF8 có gì đặc biệt nhé. Chúng ta cùng đến với lại cái booth của VinFast để xem làm thế nào để chúng ta có thể book một cái buổi lái xe thử nha. Ok, đi theo mình. Thì ở tại CNE này cũng có rất là nhiều đồ ăn và nhiều cái hoạt động mùa hè để dành cho tất cả mọi người. Thì các bạn có thể hoàn toàn tới đây để tham quan nè, rồi ăn uống. Ngoài ra thì CNE nó giống như ở Việt Nam là có hội chợ vậy đó, có rất là nhiều trò chơi. Hey, what's up bro? What's good? Người ở đây cũng khá là thân thiện, cứ ai mà thấy camera là lúc nào cũng cười, cũng lại chào cái. Nhưng mà sometimes hơi annoying. Đây, chúng ta đã gần tới cái booth của VinFast ở phía sau lưng mình để xem thử coi là mọi người sẽ hướng dẫn mình đăng ký một cái buổi lái thử như thế nào nhé. Hi, how you doing? Good. Yeah, I just want to book a dry test for VinFast. Oh, I can do that for you. Can I get your first name, please? It's Joe. Quy trình để book một cái buổi lái thử thì cũng rất là đơn giản. Các bạn chỉ cần cung cấp những cái thông tin cơ bản như là tên tuổi, địa chỉ email và số điện thoại, và sau đó là đưa bằng lái để cho những cái bạn ở đây kiểm tra và chúng ta đã có thể lái thử xe rồi. Khi mà đến với khu vực để lấy xe thì ở đây cũng có những cái người nhân viên giúp cho mình biết qua được những cái tính năng cơ bản của chiếc VF8 và sau đó mình có thể trực tiếp cầm vô lăng và trải nghiệm lái thử chiếc VF8. Ok, thì hồi nãy mình mới vừa được lái thử, rất là tuyệt vời luôn các bạn. Nhất là cái wheel rất là nhẹ và chạy cảm giác rất là êm luôn. Tại vì tất cả những cái xe điện thì nó không có tiếng máy động cơ nên là chạy rất là êm. Và đặc biệt là đây là chiếc VF8 này là một cái chiếc semi SUV, một cái chiếc SUV cỡ nhỏ. Nó cũng rất là nhiều không gian để chúng ta có thể ngồi thoải mái ở trong xe. Và cái thiết kế của VF8 cũng rất là đẹp. Đây là một cái chiếc mà nhìn khá là hầm hố đúng không Long? Bản thân mình cũng thấy là cái chiếc xe này nó rất là nhìn nó mạnh mẽ đó. Thì mình sẽ đi một vòng cho các bạn xem qua xe ha. Cái wheel thiết kế của VinFast cũng rất là đẹp. Thì thường những cái xe điện đó, thì họ sẽ làm những cái wheel nó dày hơn như vậy để cho tiết kiệm cái điện năng khi mà vận hành chiếc xe, để giảm cái ma sát với gió đó, sẽ tiết kiệm pin được nhiều hơn. Ở đây chúng ta có một cái chân rất là hay là khi mà các bạn phải vác rất là nhiều đồ mà không có tay để bấm thì chúng ta có thể dùng chân. Đấy. Thì chúng ta có rất là nhiều không gian ở trong này luôn, có thể nằm ngủ luôn đó. Thì VinFast có một cái ở phía dưới này để chúng ta có cái chỗ trống để đặt bánh xe dự phòng. Còn đối với những cái hãng xe thì có hai lựa chọn, một là cái bộ giá xe hoặc là một cái bánh xe dự phòng. Thì VinFast là đã chọn cái option là một cái bộ khóa xe dành cho tất cả những cái chiếc xe của VinFast luôn. Thì nếu mà các bạn có gặp vấn đề gì đó về lốp xe ở trên đường thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái bộ khóa xe này để fix và tiếp tục cuộc hành trình của mình. Cũng tương tự như là lúc mà chúng ta mở cái trunk thì các bạn có thể dùng chân có cái sensor ở bên góc bên này thì cái chân nó sẽ tự động đóng lại, rất là tuyệt vời luôn.
Ok, bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu đi vào trong để xem cái thiết kế bên trong của chiếc VinFast nó như thế nào nha. Ok, bây giờ là các bạn có thấy không? Ở ngoài đang rất là ồn và trong xe khi mà đóng cửa lại thì chiếc xe này có một cái độ chống ồn cũng rất là tốt. Gần như là không nghe gì ở ngoài. Điều đầu tiên mà khi mà mình bước vào trong chiếc xe này thì mình cảm nhận một điều là nội thất rất là premium luôn. Da và những cái đường chỉ rất là đẹp. Cái phối màu hiện tại ở đây á, là màu da cộng với là màu đen. Chiếc xe này á, thì chúng ta có 4 cái heated seat luôn. Ghế có thể tự làm ấm dành cho mùa đông ở Canada, là 2 ghế trước và 2 ghế sau, chỉ có ghế giữa là không có thôi. Ngoài ra thì còn có cả heated wheeling. Cái vô lăng này là có thể làm ấm lên trong mùa hè để cho các bạn có thể trong mùa đông để cho các bạn có thể cầm và lái một cách thoải mái, không bị lạnh tay. Đối với cái trải nghiệm của mình ngày hôm nay khi mà lái thử VinFast đó, thì họ offer rất là nhiều cái tính năng. Màn hình lớn nè ha, có CarPlay, Android Auto để các bạn có thể connect với phone và xem map trực tiếp trên màn hình lớn luôn. Mặc dù nó là một cái chiếc xe điện, xe EV, nhưng mà cái nội thất bên trong nó không có bị quá là đơn giản giống như là chiếc Tesla. Mình thích những cái chiếc xe mà nó có nút bấm hơn một tí, tại vì đơn giản là đôi khi các bạn lái xe ở trên đường, chúng ta sẽ không thể nào mà nhìn vào màn hình để có thể thực hiện thao tác được. Thì có một cái nút bấm nó sẽ rất là tiện và an toàn cho cái người lái khi mà họ muốn điều chỉnh bất cứ một cái thông số nào trong xe của họ. Thì VinFast kết hợp giữa màn hình lớn và đồng thời cũng có rất là nhiều cái nút bấm để chúng ta có thể thao tác nhanh mà không cần bị phụ thuộc quá nhiều vào cái màn hình. Một cái điều đặc biệt nữa của chiếc VF8 thì các bạn có thể nhìn thấy ở trước này nó có một cái heads-up display, màn hình điện tử để giúp cho chúng ta có được cái thông tin thứ nhất là về pin nè, hành trình của xe và tình trạng traffic, coi như là mình cũng có được những cái thông tin căn bản để không phải bị phân tâm khi mà trong quá trình lái xe, không phải nhìn xung quanh quá nhiều, chỉ cần nhìn thẳng trên đường đi và chúng ta có được những cái thông tin đó. Đây là một cái chiếc SUV nên là cái không gian của nó rất là rộng rãi. Cái ghế sau ngồi rất là thoải mái luôn. Mình cao 1m7 và cái headroom còn rất là nhiều. Cái da ở phía sau cũng rất là đẹp. Ngoài ra thì chúng ta còn có cái sunroof, các bạn có thể mở ra để enjoy không khí mùa hè. Thì hồi nãy mình có trao đổi với một cái người đại diện của VinFast. Ok, chào các bạn. Hôm nay mình ở đây với Rob thì anh sẽ giúp mình trả lời một cái vài câu hỏi. Thank you for coming down to see us. Yeah, sure. I just driving the cars. Did you have a great time? Yeah, really good time. Did you have any questions coming out of that experience? Yeah, I think like a lot of people gonna wondering about the financial plan if they want to purchase the VinFast VF8. Fantastic. Yeah. It's a great question. A lot of people ask the same question. So any customer who would like to purchase a vehicle, finance a vehicle, or lease a vehicle, we can help them. We do leasing up to 5 years. We do financing up to 8 years. Sorry, so we have the leasing option here. You have a leasing option here in Canada, so you can lease in Canada, you can finance in Canada, and we will take trade-ins if you have one. Oh, that's cool. Yeah, so it's trade-in is any car or just VinFast? No, any car, absolutely, absolutely. We're more than happy to take any car, any brand. So about the leasing, like after we done with the contract of leasing, can we buy the car? Yes, so you have the option. So there's no obligation to buy the car, but you certainly can. And the great thing is because we'll lease for 2, 3, 4, 5 years. So at the end of that term, you can buy it or you could get a next VinFast, get the next one. Because let's say if today I make my decision to purchase the car. Yes. How long it takes me to get the... We're going to do it as quickly as can. First and foremost, depends on which car you want. But if you place an order now, expect to get your car definitely before the end of the year. Yeah, I hope we'll see a lot of VF8, VF9. So do I. Yeah. Thank you, Rob. It's really a pleasure. Thank you so much. Thank you. Thì anh đó có cung cấp thông tin cho mình đó là hiện tại là ở thị trường Canada chúng ta có 2 option. Một là có thể mua hoặc là có thể lease car, có nghĩa là thuê hợp đồng. Nên là nếu như các bạn muốn chưa có sure là mình sẽ mua chiếc xe này để xài một cái lâu dài thì các bạn có thể ký lease chạy thử, và nếu như thấy thích thì sau khi mà kết thúc hợp đồng lease thì cũng sẽ có option để các bạn mua cái xe này luôn. Hiện tại năm nay là VinFast đã có thể vận hành ở trên đường tại Canada, và mình cũng đã nhìn thấy một vài chiếc xe đã chạy ở trên phố rồi, cũng như chiếc xe này là đã có biển số, thì các bạn hoàn toàn có thể mua order xe. Khi mà có xe available là sẽ gửi ngay cho các bạn, chậm nhất là trong vòng năm nay thôi. Nên là nếu như các bạn năm nay order một chiếc xe thì hoàn toàn có thể trải nghiệm chiếc xe trong vòng năm 2023.
Đối với mình thì buổi chạy thử ngày hôm nay là một trải nghiệm rất là thú vị, cũng khá là tự hào khi có một công ty Việt Nam đang được thế giới đón nhận. Mặc dù là chưa được lái chiếc VF8 lâu hơn để có thể review hiệu năng sử dụng trong thời gian dài của chiếc xe này. Tuy nhiên, đối với những gì mà mình cảm nhận được trong ngày hôm nay thì đó là một cái sản phẩm tốt và đáng được cân nhắc nếu như bạn đang có ý định mua một chiếc xe điện với giá cả phải chăng, thiết kế hiện đại và cũng khá là cao cấp. Chế độ hậu mãi cũng khá tốt đối với một hãng xe mới. Hy vọng rằng sẽ được nhìn thấy nhiều xe VinFast chạy trên đường hơn để có thể tự hào giới thiệu với bạn bè thế giới đây là xe của người Việt. Ngoài model VF8 thì VF9 cũng là một lựa chọn phù hợp dành cho những gia đình lớn. Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại VF9 vẫn chưa có xe để các bạn có thể chạy thử. Vì vậy các bạn có thể đến với showroom để có thể trải nghiệm thiết kế và nội thất của xe. Và rất cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Hy vọng rằng sau video này các bạn có thể có một chút thời gian để đến trải nghiệm chiếc xe này, trải nghiệm VinFast, một cái hãng của Việt Nam mà đang được cộng đồng quốc tế đón nhận rất là nhiều. Đặc biệt là đối với những cái hãng xe mới thì các bạn nên đến để lái thử, để cảm nhận thực sự chiếc xe nó như thế nào nha. Ok, thank you và chào tạm biệt.